ra đi vội vàng. Anh vẫn chờ em dẫu muôn màng. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ gửi đến tất cả mọi người một ca khúc Từng Yêu. Mình sẽ test thử một bài hát trên Autotune. Có ký ức nào đẹp hơn ngày đôi ta bắt đầu? Có đến đâu nào nặng hơn ngày mình xa nhau? Có đôi mắt nào buồn hơn bờ mi em tuôn sầu? Có đắng cay nào bằng em vội vàng qua mau? Người đàn ông đang đi bên em là người như thế nào? Sợ người ta không yêu thương em, anh biết phải làm sao? Nếu một ngày người em yêu bội bạc, em đừng cần những thứ cao sang. Nếu sau này họ ra đi vội vàng, anh vẫn chờ em dẫu muôn màng. Biết em thương người ấy đã rất nhiều, anh hỏi lòng anh có bao nhiêu? Trái tim em giờ đã quen nuông chiều, xin đừng quên ta đã từng yêu. Ok, mình sẽ hát tới đây thôi nha mấy bạn. Để mình test thử thôi mà. Cảm ơn tất cả mọi người nha.